Ngày 2 tháng 4 năm 1982, Argentina bất ngờ xuất quân chiếm đóng quần đảo Falkland, Malvinas. Để giành lại hòn đảo nằm cách xa hơn 10.000 km này, quân đội Anh đã thành lập một lực lượng đặc nhiệm Task Force khổng lồ. Lữ đoàn đặc kích số 3 và Lữ đoàn bộ binh số 5 được lệnh xuất trình. Họ gánh vác trọng trách giành lại hòn đảo từ mặt đất. Trước khi chiến dịch đổ bộ bắt đầu, quân Anh cần phải giành quyền kiểm soát trên biển và trên không. Do đó, trong tháng đầu tiên của cuộc chiến tranh Falkland, hai nước Anh và Argentina đã triển khai một cuộc đại chiến hải không kịch liệt. Quân Anh đã phá hủy tàu ngầm Santa Fe cũng như tàu tuần dương General Belgrano của Argentina, đánh bật hoàn toàn hải quân Argentina trở về cảng và giành lấy quyền kiểm soát trên biển. Tuy nhiên, Argentina cũng không phải là đối thủ dễ sơi. Dựa vào các máy bay chiến đấu Super Etenda nhập khẩu từ Pháp cùng tên lửa chống hạm Exocet, cá chuồn, họ đã đánh chìm nhiều tàu khu trục, tàu hộ vệ và tàu tiếp vận của quân Anh, khiến người Anh cũng phải trả một cái giá không nhỏ. Trong các cuộc không chiến, mặc dù số lượng máy bay chiến đấu khả dụng của quân Anh không nhiều, nhưng các chiến đấu cơ Harrier của họ nhờ vào tên lửa không đối không Sidewinder, rắn bầy chuồng do người Mỹ cung cấp, đã đạt được ưu thế áp đảo, bắn hạ 21 máy bay các loại của Argentina mà không chịu tổn thất nào. Sau cuộc đại chiến hải không kéo dài hơn một tháng, quân Anh đã áp sát khu vực quanh đảo Falkland. Nhưng cho dù hải chiến và không chiến có ngoạn mục đến đâu, muốn giành lại hoàn toàn đảo Falkland vẫn phải dựa vào lúc quân đánh chiếm từng km một. Chào mừng đến với Beam and Mer Military, nơi dẫn dắt các bạn tìm hiểu từ đầu mọi thứ về chiến tranh Falkland. Hôm nay, chúng ta hãy cùng nói về trận chiến cuối cùng, tái chiếm Falkland. Sự chuẩn bị của Argentina và chiến lược của Anh. Khi Argentina bắt đầu xâm lược đảo, họ không lường trước được rằng người Anh sẽ thực sự xuất binh. Do đó, phần lớn các đơn vị tinh nhuệ vẫn còn ở lại đại lục để đề phòng Chile. Rốt cuộc, vào thời điểm đó, mối quan hệ giữa Argentina và Chile cũng căng thẳng không kém và chiến tranh có thể bùng nổ bất cứ lúc nào. Chỉ đến khi hạm đội đặc nhiệm của quân Anh bắt đầu tiến xuống phía nam, quân đội Argentina mới bắt đầu điều viện binh lên đảo và xây dựng các tuyến phòng thủ. Các đơn vị được phái đến đồn trú tại đảo đa số là tân binh nghĩa vụ. Họ thiếu huấn luyện trầm trọng và hầu như không có kinh nghiệm thực chiến. Chỉ có một bộ phận nhỏ là lực lượng tinh nhuệ đến từ thủy quân lục chiến Argentina. Sau khi hoàn tất việc điều động và triển khai, lực lượng phòng thủ Argentina đồn trú trên đảo đã lên tới hơn 1 vạn người. Họ được đặt dưới sự chỉ huy thống nhất của tân thống đốc tướng Mario Menendez. Tuyệt đại đa số các đơn vị này đều được bố trí tại thành phố lớn nhất trên đảo, thủ phủ cảng Stanley cùng các khu vực lân cận. Ngoài ra, còn một số ít đơn vị đóng quân tại vài khu định cư khác. Những vùng hoang dã và bờ biển rộng lớn còn lại tuy không có người canh gác nhưng lại được bao phủ bởi dày đặc các bãi mìn. Đối với quân Anh, muốn dễ dàng hoàn thành cuộc đổ bộ và giành lại đảo không phải là chuyện gian nan. Do đó, người Anh quyết định chia việc triển khai lực lượng mặt đất làm 3 giai đoạn. Giai đoạn 1. Trinh sát hậu phương địch. Ngày 1 tháng 5 năm 1982, lực lượng đặc nhiệm tinh nhuệ SAS, đặc nhiệm đường không của Anh, đã lợi dụng màn đêm để bí mật xâm nhập vào hòn đảo đầu tiên. Họ đã triển khai các nhiệm vụ trinh sát tại một số vị trí chiến lược then chốt trên đảo. Các địa điểm này bao gồm thủ phủ cảng Stanley, khu định cư Goose Green, Ngỗng Xanh, địa điểm đổ bộ tiềm năng tại Vịnh Bluff, cũng như điểm cao chiến lược núi Kent, nằm cách cảng Stanley 10 km. Các đội tiền trạm SAS chịu trách nhiệm thu thập thông tin tình báo nhằm chuẩn bị sẵn sàng mọi công tác cho chiến dịch đổ bộ chính thức của quân đội Anh. Giai đoạn 2. Đổ bộ lên đảo. Nhiệm vụ này được giao cho Lữ đoàn đặc kích số 3. Đây là lực lượng phản ứng nhanh chủ lực của quân đội Anh, do chuẩn tướng Julian Thompson chỉ huy. Lữ đoàn này bao gồm các đơn vị đặc kích số 40, 42, 45, Thủy quân lục chiến Hoàng gia, cùng tiểu đoàn 2 và tiểu đoàn 3 thuộc trung đoàn nhảy dù. Đây đều là những quân nhân chuyên nghiệp thuộc các đơn vị tinh nhuệ của Anh. Họ được trang bị tối thân,
dày dặn kinh nghiệm tác chiến đổ bộ và quanh năm thụ hưởng sự huấn luyện quân sự hàng đầu của NATO, mọi loại môi trường khắc nghiệt đối với họ đều không thành vấn đề. Tuy nhiên, dù sức chiến đấu mạnh mẽ, nhưng quân số của Lữ đoàn đặc kích số 3 thậm chí chưa bằng một nửa lực lượng phòng thủ Argentina. Do đó, để hoàn thành tác chiến mặt đất, người Anh cần phải tăng thêm quân. Đây chính là phần thứ 3 của kế hoạch. Giai đoạn 3, tăng viện. Giai đoạn này được dẫn dắt bởi Lữ đoàn bộ binh số 5, dưới quyền chỉ huy của chuẩn tướng Tony Wilson. Ngày 12 tháng 5 năm 1982, tàu viễn dương Queen Elizabeth II, nữ hoàng Elizabeth II, chở theo Lữ đoàn bộ binh số 5 xuất phát từ nước Anh hướng về phía đảo Malvinas, Falkland. Sau khi lực lượng tăng viện đến nơi, quân Anh mới có đủ sức mạnh mặt đất để triển khai chiến tranh lục quân toàn diện. Chiến dịch San Carlos và thảm kịch Atlantic Conveyor. Ngày 21 tháng 5 năm 1982, Lữ đoàn đặc kích số 3 bắt đầu đổ bộ lên vịnh San Carlos ở phía tây của đông đảo Falkland. Tiến trình đổ bộ diễn ra không mấy suôn sẻ khi không quân Argentina liên tục xuất kích ném bom khu vực này, khiến quân Anh thiệt hại không ít tàu chiến. Tuy nhiên, may mắn cho người Anh là mục tiêu chính của Argentina đều tập trung vào các tàu chiến hộ tống trên biển. Nhờ đó, lực lượng đổ bộ lưỡng cư lại ít chịu tổn thất và đã lên bờ thành công. Theo kế hoạch ban đầu, sau khi hoàn tất đổ bộ, phần lớn Lữ đoàn đặc kích số 3 sẽ bắt đầu hành quân vượt đảo để chuẩn bị tấn công cảng Stanley. Tuy nhiên, tai họa ập đến 3 ngày sau đó, ngày 25 tháng 5. Tàu vận tải Atlantic Conveyor của Anh bị không quân Argentina đánh chìm. Con tàu này chở đầy nhu yếu phẩm quan trọng và đặc biệt là các trực thăng vận tải hạng nặng, Chinook. Chỉ trong vòng một tuần, không quân Argentina đã đánh chìm 4 tàu của Anh. Tình hình này khiến công chúng Anh vô cùng bất mãn, tâm lý lo âu lan rộng. Thủ tướng Margaret Thatcher lập tức tuyên bố, quân đội buộc phải nhanh chóng đạt được một số chiến quả cụ thể để trấn an người dân. Trận chiến Goose Green, ngỗng xanh. Trong tình thế đó, chỉ huy Lữ đoàn đặc kích số 3, chuẩn tướng Julian Thompson, buộc phải ra lệnh tấn công sớm vào một mục tiêu vốn không quá quan trọng về mặt chiến lược, các khu định cư Goose Green, ngỗng xanh và Darwin ở phía nam. Tin tức tình báo của Anh cho thấy quân Argentina đồn trú tại đây khá mỏng. Việc tấn công sẽ không gặp nhiều kháng cự. Nhưng thực tế lại hoàn toàn trái ngược. Có hơn 1.000 lính Argentina đang trấn giữ tại đây thuộc lực lượng đặc nhiệm Mercedes. Họ được trang bị tốt, bố trí sẵn pháo cao xạ và lựu pháo. Địa hình khu vực eo biển và đất liền tại đây rất bằng phẳng, hầu như không có vật che chắn, khiến việc đánh chiếm nhanh chóng là cực kỳ khó khăn. Tiểu đoàn 2 nhảy dù Hai Para đảm nhận nhiệm vụ này. Tiểu đoàn trưởng của họ, Trung tá H. Jones, quyết định tập kích trong đêm. Sự cố rò rỉ thông tin và sự hy sinh của H. Jones. Ngày 27 tháng 5 năm 1982, dưới sự yểm trợ hỏa lực từ tàu hộ vệ Type 21 HMS Arrow, cuộc tấn công bắt đầu. H. Jones tin rằng đòn đánh bất ngờ này sẽ giúp quân Anh chiếm lĩnh trận địa của Argentina trước khi trời sáng. Tuy nhiên, sai sót nghiêm trọng đã xảy ra ngay từ đầu. Đài BBC đã vô tình công bố trước hướng di chuyển của quân Anh trên bản tin, khiến yếu tố đột kích bất ngờ hoàn toàn bị phá sản. Địch đã đề phòng sẵn. Cho đến khi trời sáng, quân Anh vẫn còn đang giằng co quyết liệt với quân phòng thủ Argentina. Nhiều đại đội bị hỏa lực từ các ổ súng máy của địch ghim chặt dưới các dãy núi, không thể tiến lên. Tình hình càng thêm tồi tệ khi pháo hạm của tàu hộ vệ HMS Arrow gặp sự cố kỹ thuật, không thể tiếp tục bắn yểm trợ. Thêm vào đó, thời tiết hôm ấy rất xấu, tầm nhìn cực thấp khiến các máy bay chiến đấu Harrier cũng không thể bay đến cứu viện. Trong tình cảnh bế tắc ngặt nghèo đó, tiểu đoàn trưởng H. Jones đã đích thân dẫn đầu một đợt xung phong liều lĩnh nhằm phá vỡ vòng vây. Trong quá trình tiến lên, ông đã trúng 2 phát đạn và anh dũng hy sinh. Ông đang trực tiếp dẫn đầu một trung đội tấn công, và khi vừa áp sát vị trí ổ súng máy, ông đã bị hỏa lực địch quật ngã.
chiến thắng tại Goose Green và sự đầu hàng của Argentina. Sau khi mất đi tiểu đoàn trưởng, ý chí chiến đấu của tiểu đoàn 2 nhảy dù tăng vọt. Họ thực hiện chiến thuật luồn sâu đa hướng, kẹp chặt từ hai bên sườn trái phải và nhanh chóng đẩy lùi quân địch. Sau vài giờ giao tranh ác liệt nữa, thời tiết dần tốt lên và các chiến đấu cờ Harrier đã kịp thời bay đến tham chiến. Có được ưu thế trên không, cục diện chiến trường thay đổi tức khắc. Dưới hỏa lực trấn áp từ rocket và bom chùm của máy bay Harrier, số quân Argentina còn lại buộc phải rút hết về khu định cư Goose Green và bị quân Anh bao vây hoàn toàn. Tối hôm đó, tân tiểu đoàn trưởng, thiếu tá Chris Keeble đã gửi thông điệp kêu gọi quân Argentina đầu hàng. Ông tuyên bố rằng nếu đối phương còn tiếp tục kháng cự, quân Anh sẽ san phẳng trận địa của họ. Sáng sớm hôm sau, binh sĩ Argentina buông súng, chính thức đầu hàng. Hơn 1.000 binh sĩ đã bị quân Anh bắt làm tù binh. Hàng trăm cư dân sinh sống tại Darwin và Goose Green đã được giải phóng. Sau khi chiếm được Goose Green, bước tiếp theo của quân Anh chính là tiến quân về cảng Stanley. Cuộc đua giành núi Ken. Cùng lúc đó, đội tiền trạm SAS đang ẩn náu trên núi Ken đã bị phía Argentina phát hiện. Một lực lượng lớn đặc nhiệm Argentina lập tức ập đến với mục tiêu đánh bật đội SAS khỏi cao điểm này. Về mặt chiến lược, núi Ken có ý nghĩa vô cùng quan trọng. Đây là ngọn núi cao nhất trong khu vực lân cận và chỉ cách cảng Stanley hơn 10 km. Từ vị trí này nhìn về phía đông, địa hình tương đối bằng phẳng và chỉ còn lại vài ngọn đồi nhỏ. Có thể nói, nếu chiếm giữ được núi Ken, độ khó trong việc đánh chiếm cảng Stanley sẽ giảm đi đáng kể. Trong bối cảnh cấp bách đó, đơn vị đặc kích số 42, 42 Commando đã lập tức di chuyển bằng trực thăng đến núi Ken để chi viện cho SAS. Khi họ vừa đáp xuống đỉnh núi, quân Argentina cũng đã áp sát ngay gần kề trong gang tấc. Có thể nói, chỉ cần quân Anh đến muộn hơn 10 mấy phút, núi Ken rất có thể đã đổi chủ. Cuộc hành quân địa ngục. Sau những trận giao tranh ác liệt, đơn vị đặc kích số 42 đã thành công chiếm giữ núi Kent. Cùng lúc đó, các lực lượng còn lại của lữ đoàn đặc kích số 3, bao gồm tiểu đoàn 3 nhảy dù và đơn vị đặc kích số 45, bắt đầu cuộc hành quân đường trường băng qua đảo. Họ có lẽ là những đơn vị chịu nhiều gian khổ nhất trong toàn bộ cuộc chiến tranh Falkland. Vốn dĩ, hơn 10 chiếc trực thăng vận tải hạng nặng trên tàu Atlantic Conveyor đã được chuẩn bị sẵn để vận chuyển họ. Thế nhưng, khi tàu Atlantic Conveyor bị đánh chìm, số trực thăng này cũng mất theo. Điều này buộc các đơn vị trên không còn cách nào khác là phải đi bộ băng qua đảo. Lúc bấy giờ, Nam bán cầu đã bước vào mùa đông, gió lạnh thấu xương. Việc phải mang vác quân trang nặng nề, quân tư trang đầy đủ và đi bộ gần 100 km trong điều kiện khắc nghiệt như vậy thực sự là một cuộc hành quân địa ngục. Đó là quãng đường dài khoảng 90 cây số. Tất cả chúng tôi đều phải vác trên lưng khoảng 150 pound, gần 70 kg. Địa hình thì thực sự kinh khủng. Sự đổ bộ của lữ đoàn 5 và thiết lập bộ chỉ huy lục quân. Trong khi lữ đoàn đặc kích số 3 đang tiến quân về hướng cảng Stanley, lữ đoàn bộ binh số 5 do chuẩn tướng Tony Wilson chỉ huy cũng đã đến vùng biển San Carlos tại đảo Falkland. Đi cùng với họ còn có thiếu tướng Jeremy Moore. Tướng Moore sẽ nắm quyền chỉ huy thống nhất cả lữ đoàn đặc kích số 3 lẫn lữ đoàn bộ binh số 5, đảm nhiệm vai trò tổng chỉ huy lực lượng mặt đất, Commander Land Forces. Giờ đây, khi quân viện binh đã đến nơi, vấn đề nan giải tiếp theo xuất hiện. Làm thế nào để đưa họ ra tiền tuyến một cách nhanh chóng nhất? Quyết định đại nhảy vọt đầy rủi ro. Được rồi, chúng ta hãy quay lại chủ đề chính. Để bắt kịp tốc độ hành quân của lữ đoàn đặc kích số 3, lữ đoàn trưởng lữ đoàn bộ binh số 5 Tony Wilson đã quyết định triển khai một chiến dịch mang tính đại nhảy vọt. Ông yêu cầu lữ đoàn bộ binh số 5 tiếp tục di chuyển bằng tàu, xuất phát từ San Carlos đi vòng xuống phía nam một quãng đường lớn để cuối cùng đổ bộ lên khu vực phía nam của cảng Stanley.
Về mặt chính thức, giới chức quân sự Anh cho rằng quyết định này của Wilson là nhằm mở ra mặt trận cánh Nam, đóng vai trò cực kỳ quan trọng đối với cục diện chung của cuộc chiến tranh Falkland. Tuy nhiên, thực tế là trong nội bộ quân đội Anh, các quyết định này của Wilson đã vấp phải sự phản đối dữ dội từ không ít người. Thậm chí, nhiều người còn nặng lời cho rằng ông ta thực chất chỉ là một kẻ ngu xuẩn không có đầu óc. Và viên trợ lý Buddy tại Wilson đó đã tự ý huy động lữ đoàn của mình và bắt đầu di chuyển cùng về phía Nam, một việc làm thật điên rồ. Không ít sĩ quan cao cấp của quân đội Anh đều cho rằng Wilson đang cố gắng chạy đua với chính các đơn vị đồng đội của mình. Tôi nhận thấy rằng Tony Wilson dường như đang bị cuốn vào một cuộc đua nào đó với lữ đoàn đặc kích số 3 để giành lấy cơ hội có mặt ở đó trước tiên. Vấn đề của các tổ chức quân sự là ai cũng chỉ chăm nghĩ cho đơn vị của mình. Bạn biết đấy, đôi khi ngay cả những người cùng chung chiến tuyến cũng bị coi như là kẻ thù vậy. Sau khi đến đảo Falkland, Tổng chỉ huy Moore đã điều chuyển tiểu đoàn 2 nhảy dù, đơn vị trước đó phụ trách tấn công Goose Green và vốn thuộc biên chế lữ đoàn đặc kích số 3, sang dưới quyền chỉ huy của Wilson. Trong bối cảnh các chỉ huy khác trên chiến trường không hề hay biết, Wilson đã trưng dụng chiếc trực thăng Chinook duy nhất còn lại, nhồi nhét đầy lính dù lên đó và ra lệnh cho họ bay đến cánh Nam của cảng Stanley. Sự cố suýt bắn nhầm đồng đội. Quyết định liều lĩnh này của Wilson suýt chút nữa đã dẫn đến một thảm họa. Do không có sự trao đổi thông tin từ trước, lữ đoàn đặc kích số 3 suýt nữa đã bắn hạ chính quân mình. Xét cho cùng, quân đội Argentina cũng sở hữu loại trực thăng Chinook giống hệt chiếc này. Nhưng rất may, vào khoảnh khắc cuối cùng trước khi khai hỏa, lính Anh đã nhận ra đó là quân mình. Sự liều lĩnh khi đối mặt với phe ta thì còn có chút không gian để sửa sai, chứ nếu gặp phải quân Argentina thật thì coi như xong đời hoàn toàn. Thảm kích tại Vĩnh Bluff và hồi kết của tướng Wilson. Chiến dịch đại nhảy vọt của lữ đoàn bộ binh số 5 đòi hỏi phải đi vòng qua nửa hòn đảo, tiêu tốn hơn 17 giờ đồng hồ. Đó mới chỉ là thời gian di chuyển trên biển, chưa tính đến thời gian bốc dỡ binh lính và thực hiện đổ bộ. Điều này đồng nghĩa với việc các tàu chở quân, vốn thiếu sự hộ tống của tàu khu trục, phải phơi mình trên vùng biển trống trải suốt nhiều giờ vào ban ngày. Nếu không quân Argentina phát hiện, họ hoàn toàn sẽ trở thành những con cừu non chờ bị làm thịt. Quả nhiên, vào sáng ngày 8 tháng 6, năm trước cường kích Skyhawk, Thiên ưng của Argentina gầm rú lao tới. Hai tàu hỗ trợ đổ bộ của Hải quân Hoàng gia là RFA Sir Tristram và RFA Sir Galahad bị tấn công dữ dội. Các vụ nổ nhanh chóng gây ra hỏa hoạn lớn, toàn bộ thân tàu bị bao trùm bởi khói đặc. Không ít binh sĩ còn kẹt trong khoang đã bị ngạt khói tới chết. Các trực thăng và xuồng đổ bộ gần đó nhanh chóng lao đến ứng cứu, cố gắng vớt càng nhiều người sống sót càng tốt. Kết cục, cuộc không kích này đã khiến 56 quân nhân Anh thiệt mạng và 150 người bị thương. Đây là sự kiện hỗn loạn nhất và gây thương vong thảm khốc nhất cho quân đội Anh trong suốt cuộc chiến tranh Falkland. Không ít sĩ quan Anh cho rằng chiến dịch đại nhảy vọt này là hoàn toàn không cần thiết. Lữ đoàn đặc kích số 3 do Julian Thompson chỉ huy thực tế đã có thể phát động tấn công cảng Stanley từ ngày 30 tháng 5. Nếu không phải chờ đợi sự chi viện của lữ đoàn bộ binh số 5, chiến tranh Falkland có lẽ đã kết thúc sớm hơn và sẽ không có nhiều hy sinh vô nghĩa đến thế. Tóm lại, sai lầm này quy về lữ đoàn trưởng lữ đoàn 5 Tony Wilson, bởi suy cho cùng đó là quyết định của ông. Vì vậy, sau khi chiến tranh kết thúc, Tony Wilson là sĩ quan cao cấp duy nhất không nhận được bất kỳ sự tuyên dương hay tước hiệu hiệp sĩ nào. Hơn 6 tháng sau, ông thôi giữ mọi chức vụ quân sự, giải ngũ khỏi lục quân, di cư sang Mỹ và dần biến mất khỏi tầm mắt công chúng. Trận chiến cuối cùng, các ngọn núi quanh Stanley. Mặc dù lữ đoàn bộ binh số 5 phải chịu tổn thất không nhỏ sau vụ không kích, nhưng các đơn vị còn lại đều đã hoàn thành đổ bộ thuận lợi và hội quân thành công với lữ đoàn đặc kích số 3. Tiếp theo, với lực lượng mặt đất dồi dào,
quân Anh bắt đầu phát động đợt tấn công tổng lực vào cảng Stanley. Nằm giữa núi Kent và cảng Stanley còn có 5 cao điểm, ngọn núi nhỏ, chiến lược, lần lượt là núi Harriet, núi Two Sisters, hai chị em, núi Longdon, núi William và núi Thunderdale. Nhiệm vụ đánh chiếm 3 cao điểm đầu tiên được giao cho lữ đoàn đặc kích số 3. Tiểu đoàn 3 nhảy dù chịu trách nhiệm đánh chiếm núi Longdon. Đơn vị đặc kích số 45 phụ trách núi Two Sisters. Đơn vị đặc kích số 42 phụ trách núi Harriet. Sau khi chiếm được 3 cao điểm này, lữ đoàn bộ binh số 5 sẽ tiếp quản giai đoạn tiếp theo, đánh chiếm 2 ngọn núi cuối cùng, Thunderdale và William, và tiến thẳng vào cảng Stanley. Nhìn chung, chiến dịch mặt đất diễn ra theo đúng kế hoạch. Quân Anh phát động tấn công vào đêm ngày 11 tháng 6. Chỉ mất 2 ngày, họ đã chiếm được tất cả các địa điểm kể trên. Đến lúc này, mục tiêu cuối cùng của chiến tranh Falkland chỉ còn lại duy nhất thủ phủ cảng Stanley. Argentina đầu hàng và hồi kết cuộc chiến. Lúc này, thống đốc Argentina, tướng Mario Menendez, hiểu rằng thất bại đã là chuyện ván đã đóng thuyền. Binh sĩ của ông, sĩ khí thấp kém, vật tư thiếu thốn. Việc tiếp tục dựa vào nơi hiểm yếu để ngoan cố kháng cự là vô nghĩa và chỉ làm gia tăng thương vong không cần thiết. Vì vậy, ông bắt đầu liên lạc với quân Anh để chuẩn bị đầu hàng. Phía Anh đã cử chỉ huy trưởng lực lượng SAS đặc nhiệm đường không là Trung tá Michael Rose làm đại diện. Ông ngồi trên một chiếc trực thăng treo lá cờ trắng khổng lồ bay đến cảng Stanley để đàm phán các hạng mục đầu hàng. Nội dung chính của văn bản đầu hàng là Argentina từ bỏ kháng cự và trao trả vô điều kiện quần đảo Falkland, Malvinas lại cho người Anh. Ngày 14 tháng 6 năm 1982, văn bản đầu hàng chính thức được ký kết. Cuộc chiến tranh kéo dài 74 ngày, mở màn bằng cuộc xâm lược chớp nhoáng, chiến tranh chớp nhoáng, Blitzkrieg của người Argentina, cuối cùng đã khép lại với phần thắng thuộc về nước Anh. Tôi vừa nghe tin rằng cờ trắng đang bay trên bầu trời Stanley. Tổng kết thương vong và đánh giá hiệu quả chiến trường. Trong cuộc chiến tranh Falkland, có tổng cộng 649 quân nhân Argentina và 255 quân nhân Anh tử trận, cùng hơn 2.000 người bị thương. Xét về biểu hiện trên chiến trường. Về phía Argentina, không quân của họ chắc chắn là MVP, nhân tố xuất sắc nhất. Hầu hết các đòn đánh nặng nề mà quân Anh phải hứng chịu đều do không quân Argentina thực hiện. Đặc biệt là tại vùng biển San Carlos, các phi công Argentina đã thể hiện lòng dũng cảm vô song. Họ vừa phải đương đầu với hỏa lực phòng không dữ dội, vừa phải đề phòng sự truy đuổi của các chiến đấu cơ Harrier. Mặc dù phần lớn bom họ thả xuống đều là bom lép, do thả quá thấp, ngòi nổ chưa kịp kích hoạt, nhưng họ vẫn gây thiệt hại nặng nề cho hạm đội Anh. Nói cách khác, nếu trong kho vũ khí của người Argentina có nhiều tên lửa Exocet, cá chuồn hơn một chút và ít bom lép đi một chút, thì quân Anh đã chẳng còn cửa thắng. Ngược lại, Hải quân và lục quân Argentina lại tỏ ra khá mờ nhạt. Hải quân cơ bản không lập được chiến công nào. Sau khi tàu tuần dương General Belgrano bị quân Anh đánh chìm, Hải quân Argentina gần như rút lui hoàn toàn khỏi chiến trường. Lục quân về cơ bản cũng không tham chiến hiệu quả, ít nhất là không tạo ra được sự kháng cự mãnh liệt nào đáng kể. Về phía Anh, mặc dù họ đã thắng cuộc chiến Falkland, nhưng rất nhiều vấn đề đã bị phơi bày trong quá trình đó, đặc biệt là trong tác chiến lục quân. Sai lầm chiến thuật, trận chiến tại Goose Green và việc điều động lữ đoàn bộ binh số 5 bị giới chuyên môn coi là hoàn toàn vô nghĩa. Những hành động này không những không giúp ích gì cho cục diện cuộc chiến, mà ngược lại còn làm chậm tốc độ tiến quân và gia tăng thêm nhiều thương vong không đáng có. Điểm sáng, tuy nhiên, lục quân Anh cũng có ưu điểm lớn, đó chính là lực lượng SAS, đặc nhiệm đường không. Hoạt động trinh sát luồn sâu hậu phương địch, thu thập tình báo và các chiến dịch đặc biệt của họ đã đóng vai trò cực kỳ to lớn. Đây là những năng lực mà các đơn vị quân đội thông thường không thể có được. Ngoài những điểm kể trên, màn trình diễn chung của quân Anh chỉ có thể coi là ở mức tròn vài, đúng quy chuẩn, chứ cũng không có gì quá xuất sắc. Hậu chiến và di sản của cuộc chiến tranh Falkland. Sau khi chiến tranh Falkland kết thúc, khi lực lượng đặc nhiệm Task Force của quân đội Anh trở về quê hương, họ đã nhận được sự chào đón nồng nhiệt chưa từng có trong lịch sử.
Chiến thắng này có ý nghĩa sống còn đối với người Anh. Nó như một liều thuốc tinh thần tiếp thêm sức mạnh cho công chúng và xua tan đi bầu không khí u ám, sự suy thoái kinh tế và bất ổn xã hội bao trùm đất nước trước đó. Nhờ chiến thắng này, tỷ lệ ủng hộ dành cho bà Margaret Thatcher tăng vọt, giúp bà tiếp tục giữ ghế thủ tướng thêm 8 năm nữa. Hai nước Anh và Argentina cuối cùng đã khôi phục quan hệ ngoại giao vào năm 1990. Tuy nhiên, cho đến ngày nay, mặc dù giao thương giữa hai nước diễn ra mật thiết và người dân qua lại thường xuyên, nhưng Falkland vẫn là tâm điểm tranh chấp của họ. Cả hai bên đều không có bất kỳ sự nhượng bộ nào và đều coi Falkland là lãnh thổ chủ quyền của riêng mình. Vậy rốt cuộc, vấn đề Falkland sẽ đặt dấu chấm hết như thế nào? Chỉ có thời gian mới có thể đưa ra câu trả lời. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hãy nhớ like, share và đăng ký để ủng hộ kênh. Các bạn còn muốn xem video về cuộc chiến tranh nào nữa? Hẹn gặp lại các bạn dưới phần bình luận.